So first of all, you can take the 8 precepts and 3 refugees. Đầu tiên thì mình sẽ thọ tam quy và mình xin 8 giới. So I will first say Yamahang vadami tang vadetha, which means what I say you say, and then you will reply Amang Amti. Yes, sir. Đầu tiên thì sư sẽ nói là một câu tiếng Pali, có nghĩa là hãy lặp lại theo những gì tôi nói. Thì mình sẽ trả lời là Anabante, tức là vâng thưa ngài. Yamahang vadami tang vadetha. So now you will request me for the 8 precepts and 3 refugees in Pali language. Sau đây thì mình sẽ xin thọ tam quy và 8 giới từ thiền sư bằng tiếng Pali. The sound from yesterday is still fully good until the first 30-40 minutes. No sounds. Yesterday recording. Yeah. So I will simply. Noticing how you're recording with the turned off. So that means that I will repeat pretty much everything when I said yesterday. Vì ngày hôm qua cái phần ghi âm không có vấn đề nên là sư sẽ nhắc lại cái phần của ngày hôm qua một chút. So the meaning of that, what you're going to recite, is Venerable Sir, I request you for the 3 refugees and the 8 precepts of observed during Uposatha days. Give them to me compassionately. Dạ thì cái câu tiếng Pali mà mình sắp đọc có nghĩa là kính bạch đại đức, xin ngài dụng lòng từ bi ban cho con xin thọ tam quy và xin cho con thọ tam quy và xin 8 giới. Uposatha means the 4 days every month. It's the full moon day, new moon day, 8th day after the full moon day, 8th day after the new moon day. Ngày Uposatha là ngày mình sẽ thọ bát quan trai, là gồm 1 tháng có 4 ngày, là ngày trăng mới, ngày trăng tròn, 8 ngày sau ngày trăng mới và 8 ngày sau ngày trăng tròn. And the Buddha recommended to lay people to follow these 8 precepts every 4 days of every month. Và Đức Phật có khuyên các cư sĩ là 1 tháng và trong 4 ngày này thì mình nên giữ 8 giới, thọ bát quan trai. So not only during a meditation retreat, but also in your daily life, it's good to follow these 8 precepts every full moon day, new moon day, 8th day after the full moon day, and 8th day after the new moon day. Thì không nhất thiết là cứ phải trong khóa thiền mình mới giữ 8 giới, mà trong cuộc sống hàng ngày các cư sĩ mình cũng có thể chọn ra 4 ngày để mình giữ 8 giới, là ngày như là sự đã nói là ngày trăng mới, ngày trăng tròn, 8 ngày sau trăng mới và 8 ngày sau trăng tròn. So you can repeat after me. Mọi người xin lặp lại sau thiền sư. Aham bhanti tisaranena saha atthanga samanagatam uposatha silam dhammam yajami anuggaham katva silang detha
silam dekha, me bhante, me bhante, anukampa, anukampa, upadaya, upadaya, dutiyampi, dutiyampi, aham bhante, aham bhante, tisaranena, tisaranena, saha, saha, atthanga, athanga, samanagatan, samanagatan, uposatha, uposatha, silam, silam, dhamma, dhamma, yajami, yajami, anuggaham, anuggaham, katva, katva, silam detha, silam dekha, me bhante, me bhante, anukampa, anukampa, upadaya, upadaya, tatiyampi, adiyampi, aham bhante, aham bhante, tisaranena, tisaranena, saha, saha, atthanga, athanga, samanagatan, samanagatan, uposatha, uposatha, silam, silam, dhamma, dhamma, yajami, yajami, anuggaham, anuggaham, katva, katva, silam detha, silam dekha, me bhante, me bhante, anukampa, anukampa, upadaya. upadaya. So I will now recite Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa, which means I bow to Him who is exalted above suffering, free from enemies, namely the mental defilements, and rightly and fully awakened. Tiếp theo là sư sẽ đọc một lần câu tán thán Đức Phật. Con xin cúi đầu đảnh lễ Đức Thế Tôn, bậc chúng con biến tri, bậc toàn giác, bậc chánh đẳng chánh giác, bậc tự ngộ. Và sau đó mình sẽ đọc lại câu đó 3 lần. And I will recite it one time alone, and then you can follow me for 3 times altogether. Giờ sư tức là sư sẽ đọc một mình sư một lần, và mình sẽ đọc 3 lần sau khi sư đọc xong. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. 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 So now you are going to take the 3 refugees. Và tiếp theo thì mình sẽ thọ tam quy. So refuge means that you are seeking safety there. Quay về nương tựa nghĩa là mình quay về để tìm kiếm sự an toàn của nó. You understand that neither your wife or husband, nor your children, car, money, house, success or fame can bring you true safety. Mình hiểu rõ rằng người bạn đồng hành của mình, người chồng, người vợ, con cái, gia đình, xe cộ, tiền bạc, của cải, danh tiếng, những thứ đó không mang lại cho mình sự an toàn. It is the true freedom from all defilements, the freedom from rebirth, which is safe. Mà chỉ có sự tự do khỏi phiền não, sự tự do khỏi cái sự tái sinh mới là an toàn. And that is provided by the Buddha, Dhamma and Sangha. Và điều đó được đưa cho mình bởi Phật pháp và Tăng. So that is why you seek refuge in the Buddha, Dhamma, Sangha, because they are source of the knowledge for your attainment of that safety. Đó là lý do tại sao mình quay về nương tựa Phật pháp và Tăng, bởi vì đó là nơi mà nơi sẽ cung cấp cho mình cái kiến thức, cái sự hiểu biết để tiến về cái sự an toàn.
you can repeat after me. Mọi người có thể lặp lại. Buddhang Buddhang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Dhammang Dhammang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Sanghang Sanghang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Dutiyampi Dutiyampi Buddhang Buddhang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Dutiyampi Dutiyampi Dhammang Dhammang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Dutiyampi Dutiyampi Sanghang Sanghang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Tatiyampi Tatiyampi Buddhang Buddhang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Tatiyampi Tatiyampi Dhammang Dhammang Saranang Saranang Gacchami Gacchami Tatiyampi Tatiyampi Sanghang Sanghang Saranang Saranang Gacchami. Gacchami. So now I will say that going for refuge is complete, and which will be Sarana Gamanang Paripurnang, and after that you can reply Mahabhanti, yes sir. Câu tiếp theo Thiền sư nói phía Pali nghĩa là các bạn đã hoàn tất việc thọ tam quy, thì mình cũng chỉ trả lời là Amabante là vâng thưa ngài. Sarana Gamanang Paripurnang. So now are coming the 8 precepts. Và tiếp theo sẽ là 8 giới. The first precept means I follow the rule of refraining from killing living beings. Giới đầu tiên là con xin nguyện vâng giới đường học tránh xa sự sát sinh. And that includes refraining from killing tiny living beings such as mosquitoes, ants, bedbugs, cockroaches, and so on. Và nó cũng bao gồm cả việc cả những cái con thú nhỏ như là muỗi, rận, rồi gián. And it includes also that you refrain from killing any living beings even if they cause you trouble. Và nó cũng bao gồm công việc là mình không có sát sinh, mình không có giết bất kỳ một sinh vật sống nào, kể cả khi cái sinh vật đó nó gây khó khăn cho mình, nó làm cho mình gặp rắc rối. So there is this story of an old lady in the monastery where I stay, who lives in the monastery where I stay. Thì có một câu chuyện về một cụ bà sống ở chỗ nơi mà Thiền sư đang trị thiền. It happened that rats invaded her hut. Cái cốc của cụ bà đó thì bị chuột tấn công rất là nhiều. And so instead of killing the rats, she decided that she will meditate on loving kindness and chant on loving kindness. Thì thay vì là giết hay thay vì là tìm cách để diệt chuột, thì cụ bà ngồi thiền rải tâm từ mỗi ngày và tụng kinh tâm từ. So as she was meditating and chanting, after 2 weeks, all of the rats disappeared. Và khi mà cụ bà vừa rải tâm từ và vừa ngồi thiền
vừa tụng kinh tâm từ vừa ngồi thiền lại tâm từ như vậy thì khoảng 2 đến 3 tuần là vũ trụ nó biến mất hoàn toàn. You may think that it's a coincidence, but she believes that the rats disappeared because of her loving kindness practice. Các bạn thì có thể nghĩ rằng đây chỉ là một sự trùng hợp thôi, nhưng mà bản thân cụ bà thì rất là tin rằng vì cụ bà đã rải tâm từ nhiều như vậy nên là vũ trụ mới biến mất. There was no other reason, at least not known, other reason for the rats to disappear. Bởi vì không có cái nguyên do nào, hoặc là có nhưng mà cái chưa được tìm ra, tức là không có một cái lý do nào khác để giải thích cho việc vũ trụ nó biến mất. As for me, for 10 years I haven't been using mosquito net. Đối với bản thân sư thì tức là 10 năm trở lại đây là sư chưa bao giờ mùng, hoặc là tức là mùng chống muỗi hoặc là mùng ngồi thiền các loại mùng. Even in the places where are many mosquitoes. Kể cả ở những nơi mà rất là nhiều muỗi. I believe it's because of my practice of loving kindness. Và bản thân sư thì tin rằng đó là vì sư thực tập làm thiền tâm từ. Some people would say, that's because of your blood number, blood group. And blood type, that's because of your blood type, but that's utter nonsense, because as soon as I stop meditating loving kindness, all the mosquitoes come and bite. Thì nhiều người nói là cái này là do nhóm máu nên là không bị muỗi cắn, nhưng mà sư thì nghĩ nó không có nghĩa lắm, bởi vì có những giai đoạn mà sư không có hành thiền một cách thật là minh mật thì muỗi tấn công tàn ác luôn. If I meditate intensively 5 or more hours a day, it's almost impossible that a mosquito would bite me. If I have a mosquito bite, it would be like 1 per day or 1 per 2 days, while other yogis have 10 or 30, even if they use mosquito net. Nếu mà sư hành thiền phải từ 5 tiếng hoặc là hơn một ngày thì cái việc muỗi cắn là nó rất là hiếm, tức là nó chỉ là một hoặc là một nốt một ngày hoặc là một nốt 2 ngày gì đó. Trong khi ở những cái khu đó thì thường các thiền sinh là bị đến 20-30 nốt một ngày, kể cả khi có dùng thiền. Then if I stop practicing loving kindness for 3 or 5 days, then I suffer. Nếu mà sư ngừng, tức là không có hành thiền minh mật trong khoảng từ 3 đến 5 ngày là biết tay nhau đi. So it's always better. So I do not have to use mosquito net. I don't have to use mosquito repellent. I don't have to use mosquito ointments if I practice loving kindness practice. Nếu mà sư hành thiền minh mật thì không có dùng thiền, không có dùng kem chống muỗi hoặc tất cả các thể loại dầu để xua muỗi. So this is the way of a Buddha's follower. So if you are a Buddha's follower, you do not solve things by greed or hatred. You solve them by generosity and loving kindness. Và đó là cách làm của một Phật tử. Tức là nếu bạn là một Phật tử thì mình sẽ không giải quyết vấn đề dựa trên tham hoặc là dựa trên sự giận dữ, và mình sẽ giải quyết vấn đề dựa trên tình thương. And even if you practice intensively loving kindness practice and your problem is not solved, then it's because your karma is not enough good to be solved. So of course you will not add to that bad karma by killing again. Nếu mà mình thực hành rồi mà vấn đề đó vẫn chưa được giải quyết thì đó là do một phần là do cái nghiệp của mình chưa có đủ duyên để mình giải quyết cái vấn đề đó. Nhưng mà điều đó cũng không có nghĩa là mình sẽ lại giết hại các sinh vật để mình tăng thêm cái nghiệp không tốt của mình. So you can repeat after me. Nên mọi người lặp lại. Panatipata Panatipata Veramani Veramani Sikkhapadam Sikkhapadam Samadhiyami. Samadhiyami. So the next rule is about not stealing,
not taking. It means I follow the rule of refraining from taking what is not given. Kế tiếp theo là con xin nguyện vâng giữ điều học không lấy của, không cho. And this includes also not taking that what doesn't seem to have an owner, but you think it might have an owner. Và đó cũng bao gồm luôn cả việc không có lấy những thứ mà nhìn trông thì có vẻ là không có ai, không phải của ai, nhưng mà bạn nghĩ rằng nó thuộc về một ai đó. If you see something lost on the street, you do not take it because maybe the owner will come and search for it. Khi mà mình thấy đồ rơi trên đường thì mình không có lấy, bởi vì vì mình biết rằng có thể là người chủ sẽ quay lại chỗ đó để tìm. If you really want to do something, you can take it and keep it at a police station, so that the person can find it at the police station. Nếu mà bạn muốn làm gì đó thì bạn có thể cầm cái vật đó và đem đến đồn cảnh sát. We do this commonly in my country, and that's how I could find again something what I myself lost. Ở đất nước Sư thì cái việc này nó rất là phổ biến, tức là khi mà thấy đồ mà rơi thì mình sẽ đem đến đồn cảnh sát. Và vì như vậy nên là khi mọi người mất đồ hay bản thân Sư mất đồ cũng có thể tìm lại nó ở đồn cảnh sát. So that was when I was a lay person. Đó là khi mà Sư còn là cư sĩ. As lay people, and of course for monks as well, it's important that we have respect for each other's possessions. Bây giờ Sư là một tu sĩ, nhưng mà kể cả là một cư sĩ thì chúng ta cũng nên tôn trọng cái quyền sở hữu của nhau. If you have respect for others' possession, there is a higher probability that others will have respect for your possession. Nếu mà mình tôn trọng cái quyền sở hữu của người khác thì cái khả năng cao là họ cũng sẽ tôn trọng cái quyền sở hữu của mình. So repeat after me. Nên là mọi người sẽ nhắc lại. Adinadana Adinadana Veramani Veramani Sikkhapadam Sikkhapadam Samadhiyami. Samadhiyami. The third precept, if you're taking 5 precepts, it means avoiding from adultery, protecting your family and others' family by cherishing the faith in your marriage. Trong 5 giới thì cái giới thứ 3 là không tà dâm, tức là mình tôn trọng và mình bảo vệ hạnh phúc của gia đình, hạnh phúc của gia đình mình và hạnh phúc của gia đình người khác bằng cách ủng hộ cho sự trung thủy, But if you follow the 8 precepts, the third precept is different. Nhưng mà khi mà mình giữ 8 giới thì giới thứ ba sẽ khác một chút. It means that you avoid of all behavior that's not in accordance with Brahmans. Giới thứ 3 trong 8 giới có nghĩa là mình sẽ tránh những hành động mà không đi theo các vị Phạm Thiên. So Brahmas are higher deities, free from sensual desires. Phạm Thiên là các vị ở cái tầng trời rất là cao, và bản thân họ là không có còn những cái ham muốn dục lạc nữa. You know, when you sometimes see a poor dog or a poor animal, you think, oh, what a poor dog, it doesn't have anything to eat. Giống như là bây giờ như là mình là con người, khi mà mình thấy các sinh vật như là một con chó thì đôi khi mình sẽ có cái suy nghĩ, cái cảm thương với con chó là tội nghiệp, nó không có gì để ăn hết. In a similar way, the deities who enjoy sensual pleasures look like that on human. Oh, what a poor human! There's so much. Their life is so short, and their food is so bad, and they are so coarse in their body and mind. Thì cũng như vậy, các vị chư thiên khi mà nhìn xuống loài người thì cũng cảm thương cho loài người là
Bởi vì các vị chư thiên là họ hưởng các dục lạc cao cấp, thì họ nhìn xuống loài người họ sẽ cảm thấy loài người thật là tội nghiệp, vì cái cuộc sống, tức là cái tuổi thọ của loài người nó thấp, nó ngắn quá, đồ ăn thì cũng không ngon, các dục lạc thì cũng thô tháo, và cả thân và tâm đều thô. In the same way, the Brahmas think about the deities. Oh, what a poor deity! Deities have to search for sensual pleasures. Và cũng như vậy, khi các vị Phạm Thiên nhìn xuống các vị chư thiên thì các vị Phạm Thiên cũng cảm thấy thương cho các vị chư thiên, là vì các vị chư thiên này thật là tội nghiệp, bởi vì họ vẫn còn tìm kiếm dục lạc. Seeking sensual pleasures is understood as suffering in the Buddha's teachings. Theo như lời dạy của Đức Phật thì khi cái việc còn tìm kiếm các dục lạc tức là còn đau khổ. You know, have you ever seen a dog chasing after his own tail? Các bạn có bao giờ nhìn thấy một con chó mà nó đuổi theo cái đuôi của chính mình chưa? In the same way, human beings and deities chase after sensual pleasures. Cũng giống như vậy thì loài người và các chư thiên đều đuổi theo dục lạc, đuổi theo những dục lạc của mình. They think I will get it, and as soon as they come close, it disappears. Họ cứ nghĩ rằng tôi sẽ có được nó, nhưng mà mỗi khi mình đến gần nó sẽ biến mất. Then you think I will have a house, then as soon as you get the house, the desire, the happiness for the house disappears. As soon as you think you will get a car, you try hard, as soon as you get the car, the happiness of having a new car disappears. Mình nghĩ là mình sẽ có một ngôi nhà mới, một căn nhà mới, thì ngay cái lúc mà mình có cái căn nhà đó thì cái cảm giác thích thú, cảm giác hạnh phúc khi có một thứ gì đó mới nó biến mất. Và cũng như vậy, khi mà mình nghĩ rằng mình sẽ có một cái xe mới, thì khi mà mình có cái xe đó thì cái hạnh phúc, cái cảm giác thỏa mãn khi mà mình có một cái đồ mới, cái xe mới đó biến mất. It would be very nice if the desire just disappeared. Nếu mà cái dục lạc đó nếu mà cái ham muốn đó nó biến mất thì cũng tức là nếu mà nó chỉ biến mất thôi thì cũng không đến nỗi tệ. But not only that the desire disappears, not only that the happiness disappears, but new suffering appears, and that's fear. Nhưng mà cái sự hạnh phúc đó nó không chỉ biến mất thôi, mà có một cái đau khổ khác nó lại sinh lên, đó là nỗi sợ hãi. So people search for sensual pleasures. As soon as they get them, there is tiny little bit of happiness, and then fear and suffering. Con người mình luôn có những ham muốn, luôn tìm kiếm dục lạc, nhưng mà khi mà mình có nó thì cái phần hạnh phúc nhỏ nhoi đó nó sẽ biến mất rất là nhanh, và thay vào đó là sợ hãi và đau khổ. So for the Brahmas, there is no such suffering. Với các vị Phạm Thiên thì họ không có cái sự đau khổ đó. Therefore, when you follow the 8 precepts, you refrain from all sensual pleasures, and in this case, we are talking about sexual pleasures. Nên là khi mà mình làm theo các vị Phạm Thiên, tức là mình tránh không có những cái hưởng thụ dục lạc, và ở đây thì có nghĩa là không có hành dâm. So no sexual activity during meditation retreat or during the Bhavana days. Nên là mình sẽ không có làm cái hành động hành dâm nào trong cái khóa thiền, cũng như là trong cái ngày mình học bát quan trai giới. So please repeat after me. Xin mời mình hãy nhắc hay thiền sinh. Abrahma Chariya Veramani Sikkhapadam Samadhiyami. The fourth rule is about not telling lies. It means I follow the rule of refraining from uttering false speech. Giới thứ tư là con xin nguyện tôn giữ điều học, tránh nói những điều không phải sự thật.
And that includes all kinds of false speech, small, rationalized, reasonable, half, or anything that might deceive the other person. Cái đó là mình sẽ bao gồm cả những lời nói dối có hại, những lời nói dối vô hại và những cái lời nói mà có thể làm cho người khác bị nhầm lẫn hoặc bị đánh lừa. If there is nothing that you can do apart from telling a lie, then keep silent. Nếu mà mình không có cái lựa chọn nào khác mà bắt buộc phải nói dối thì trong trường hợp đó xin hãy cứ im lặng. So you can repeat after me. Mọi người có thể lặp lại. Musavada, Musavada, Veramani, Veramani, Sikkhapadam, Sikkhapadam, Samadhiyami. Samadhiyami. Furthermore, to the false speech, during a meditation retreat, please never tell any lie to me, even in a joke. So please no joke lies. Trong phạm vi khóa thiền này thì xin quý thiền sinh là đừng có nói những cái lời không đúng sự thật với sư, kể cả khi đó là lời nói đùa. The next precept is about drinking alcohol and taking intoxicating substances. Cái giới thứ 5 là tránh xa các chất say và các chất gây nghiện. And in this case, some people think that maybe a little bit of alcohol is okay. Trong trường hợp này thì nhiều người có thể nghĩ là thật ra thì uống một chút rượu chắc cũng không sao đâu. But it's exactly that little bit of alcohol which later becomes more and more. Nhưng mà chính cái phần rượu nhỏ nhỏ đó, cái phần rượu ít đó, sau này nó sẽ phát triển thành nhiều. But even a very little bit of alcohol is a foolish idea. Nhưng mà ngay kể cả khi bạn nghĩ rằng mình chỉ uống một ít thôi, thì nó cũng là một cái ý nghĩ điên rồ. Suppose you have $1,000. Cứ tưởng tượng là bạn có $1,000. And then somebody steals from you $2. Có ai lấy của bạn $2? Is that good? Điều đó có tốt không? Stealing is never good. Ăn cắp là không bao giờ tốt cả, không bao giờ là tốt cả. In the same way, if you are mindful, it is never good if something steals your clarity of your mind. Cũng như vậy, khi mà bạn có chánh niệm thì kể cả khi bạn tức là kể cả khi bạn hy sinh hay bạn lấy đi một chút cái phần sáng của tâm mình thì nó cũng là không tốt. With money, you can get sensual pleasures, you can get needs for the body, but then it's gone. Với tiền bạc thì bạn có thể có được những cái, bạn có thể hưởng thụ, bạn có thể tìm được những cái cảm giác dễ chịu cho thân mình, nhưng mà sau đó thì sao nó cũng sẽ biến mất thôi. But with mindfulness, you can get free from all suffering forever. Nhưng mà với chánh niệm thì bạn có thể được tự do khỏi phiền não mãi mãi. So why would you need to decrease that mindfulness which can lead you toward eternal peace? Nên là tại sao bạn phải làm tổn hại cái chánh niệm đó, cái thứ mà sẽ làm cho bạn, thứ mà sẽ dẫn bạn đến sự bình yên cái vĩnh hằng. Shouldn't it be otherwise? Shouldn't you, instead of drinking a little bit of alcohol, try to be even more mindful than you have been so far? Chẳng phải là mình nên làm điều ngược lại hay sao? Thay vì mình uống một chút rượu để làm tổn hại đến cái chánh niệm của mình, thì mình hãy thực tập để chánh niệm nhiều hơn nữa, chánh niệm tốt hơn cái mức chánh niệm mà mình vốn đang có. So when you are at a wedding ceremony or examination passing ceremony or whatever is the other ceremony, and people say, "So are you going to have a drink with us?" You would say, "I would like to keep my mindfulness complete." Nên là khi đến những bữa tiệc ví dụ như là tiệc cưới hoặc là tiệc lễ tốt nghiệp hay là bất kỳ một buổi gặp gỡ bạn bè, nếu có người mời mình uống rượu thì các bạn có thể trả lời với họ là các
cảm ơn, nhưng mà tôi muốn giữ cho chánh niệm của mình được một cách hoàn toàn. I'm working hard on improving my mindfulness, so it would make no sense for me to damage it. Tôi đang thực tập miên mật để tức là tôi đang cố gắng để xây dựng chánh niệm của mình một cách vững vàng, nên là tôi sẽ không có làm tổn hại nó đâu. Allow me to have a cup of water instead. Nên là hãy cho phép tôi uống nước thay vì uống rượu. Even if the people think you are weird, after some time, if they see that you are consistent in your practice, then they will trust you. Ban đầu thì như vậy mình nhìn có vẻ trông nó hơi lạ, hơi kỳ so với những người xung quanh, nhưng mà từ từ nếu mà họ thấy mình nghiêm túc và mình giữ được cái chính kiến của mình thì từ từ họ sẽ tin mình. So rather than being just one of many, it's better to be one special who is trusted and respected. Nên là thay vì là một người đứng trong đám đông giống tất cả các người khác, thì bạn có thể trở thành một người đặc biệt và một người được tin cậy nhiều hơn những người khác. So this is your duty as followers of the Buddha. Đây là trách nhiệm của bạn khi là một Phật tử. This is something what you must do. There is no choice. Đây là việc mà bạn phải làm, bạn không có lựa chọn nào khác. As soon as you drink a little bit of alcohol, you are disrespecting the Buddha's teachings. You are not the true follower of the Buddha. Cái khoảnh khắc mà các bạn uống rượu dù chỉ một chút thôi thì các bạn đã không còn tôn trọng những lời dạy của Đức Phật nữa. Lúc đấy các bạn không còn là một Phật tử nữa. On the other hand, if you can avoid all kinds of alcohol, even beer and wine, even a little bit, even a drop, even a half of a cup, anytime, at any occasion, under any circumstances, then there is a very high chance for you to live a happy, satisfied life. And if you don't attain Nibbana, attain the complete Nibbana after death, you would be born in a happy world. Và khi mà các bạn có thể tránh được uống rượu các chất say ở bất kỳ nồng độ nào, bất kỳ liều lượng nào, bất kỳ ở đâu, bất kỳ hoàn cảnh nào, trong với bất kỳ lý do nào, thì cái khả năng các bạn sống một cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc nó sẽ cao hơn. Và kể cả khi các bạn không có đắc niết bàn trong kiếp này sau khi chết, thì cái khả năng các bạn tái sinh vào một cái cảnh giới nó tốt đẹp sẽ cao hơn. So you can repeat after me. Các bạn có thể nhắc lại. Sura, Meraya, Majja, Pamadatthana, Veramani, Sikkhapadam, Samadhiyami. So with the rule of refraining from alcohol and intoxicating substances such as drugs, the 5 precepts finish, but there are 3 more to complete the 8 precepts. Với việc tránh xa các chất say và các chất gây nghiện thì mình đã hoàn thành 5 giới, và sau đó thì còn 3 giới nữa trong 8 giới. And so the 6th rule means I follow the rule of refraining from eating at the wrong time. Giới thứ 6 là con xin nguyện luôn giữ lời điều học, không ăn phi thời. And this means that you avoid eating any food from midday until the next day's dawn. Phi thời tức là mình sẽ không có ăn sau 12 giờ trưa ngày hôm nay cho đến bình minh của ngày hôm sau. So if you are hungry in the evening, it is alright for you to drink fruit juice. Nếu mà buổi tối mình cảm thấy đói thì mình có thể uống nước trái cây. It is alright for you to take water with honey. Hoặc là uống mật ong pha với nước. Or jaggery. Có thể ăn cái đường thuốc mốt viên. In combination with water or in combination with water.
Sip water, little bit sugar. Little bit water, little bit sugar. Tức là mình sẽ ăn chung với nước, tức là ăn canh với đường và uống với nước, nên kiểu như là thay vì pha nước đường thì mình ăn kiểu này. If the candy doesn't contain milk, then it's okay. Nếu mà kẹo không có sữa thì được. So milk and coconut. The coconut water are understood as food in ancient India. Therefore, you do not take them after midday. Sữa và nước dừa thì trong thì ở Ấn Độ ngày xưa, thời xưa thì được coi là đồ ăn. Thành ra là buổi chiều mình cũng sẽ không uống sữa và không uống nước dừa. So it seems you will have juice in the afternoon at 4:45. As I like. Okay, so 4:45 is good time. So there will be juice for you at 4:45. So you will see if that's enough, and if you have further problem, I'm most open to discuss it with you. Tụi con có chuẩn bị nước trái cây thì mọi người có thể sử dụng nước trái cây vào lúc 4 giờ 45 chiều. Còn nếu mà sau khi uống nước trái cây mà mọi người vẫn còn có vấn đề với lại mình không ăn chiều thì các bạn thì mọi người ai mà có vấn đề thì có thể cứ hỏi thiền sư sẽ giải quyết. So you can repeat after me. Dạ, mọi người có thể nhắc lại. Vikala Vikala Bhojana Bhojana Veramani Veramani Sikkhapadam Sikkhapadam Samadhiyami. Samadhiyami. The next rule is quite long. Giới tiếp theo thì nó hơi dài một chút. And in brief, it speaks about refraining from two things, namely refraining from entertainment, multimedia entertainment, and from beautifying one's own body. Nó chia làm hai phần. Phần đầu tiên là không có xem các chương trình giải trí, và phần thứ hai là không có trang điểm. So the first part includes refraining from dancing, singing, playing musical instruments, and watching funny performances. Phần đầu tiên thì là mình không có đàn, hát, nhảy múa, ca vũ và không có xem các chương trình hài để giải trí. The second part means refraining from beautifying the body by flowers, perfumes, ointments, including powder, and jewelry, and anything else that you may use for beautifying your body. Phần thứ hai là mình không có đeo tràng hoa, sức nước hoa, sử dụng các loại bột và các loại dầu hay là các loại mỹ phẩm để trang điểm cho cơ thể với mục đích làm đẹp. Không đeo trang sức. So this of course includes earrings, necklaces, finger. This is finger, of course, but that what you put around your finger is called finger ring. Rings, finger rings, bracelets, and toe rings, and all that kind of stuff is called jewelry. So you refrain from using it during. So you remove it, you put it aside, and keep it aside without using it until the end of the meditation retreat and during the Uposatha days. Thì nó trang sức là tất cả các vòng vèo nhẫn thì mình sẽ tránh, mình không sử dụng. Nên là trong phạm vi khóa thiền thì mình có thể tháo ra, mình để ở một góc, rồi hoặc là vào những cái ngày mình thọ bát quan trai thì mình cũng tháo trang sức ra. But if you have a wedding ring, or if you use some
deodorant to avoid bad smells, then in that case, I would expect you don't use it for beautifying purposes, but for social purposes, and that's okay. Trong trường hợp là mình đeo nhẫn cưới hoặc là mình sử dụng các lau khử mùi thì tức là mình không sử dụng nó với mục đích làm đẹp mà với mục đích bảo vệ an toàn cho xã hội mình được sử dụng. Yeah, I suppose some of you may feel shy to remove your earrings and so on, so don't worry, you can do it after we during lunch, before lunch. Sư nói là mình không cần nhất thiết phải tháo ra ngay bây giờ đâu ạ. Mình ăn cơm chưa xong mình tháo rồi. So you can repeat after me. Nên mọi người có thể lặp lại sau mình sư. Naja, Naja, Gita, Gita, Vadita, Vadita, Visuka, Visuka, Dasana, Dasana, Mala, Mala, Gandha, Gandha, Tilepana, Vilenana, Dharana, Dharana, Vibhusana, Vibhusana, Thana, Thana, Veramani, Veramani, Sikkhapadam, Sikkhapadam, Samadhiyami. Samadhiyami. Finally, there is the rule of refraining from luxurious furniture. Và cuối cùng là không có sử dụng những đồ nội thất sang trọng. So you would not use high, expensive, luxurious seats and beds. Mình không có nằm ngồi những cái giường ngồi nó cao rộng, nó sang trọng. Such as those used by kings. Như là giường hay là ghế của đức vua. And instead, if you have only an expensive, luxurious bed in your home, you would lie down on the ground. Nếu mà những ngày mà mình bắt con trai mà nhà mình muốn là có giường sang trọng hoặc giường cao thì mình có thể nằm trên sàn. And that would be only for the time of meditation retreat and during the Uposatha days. Và tất nhiên là nó là trong phạm vi khóa thiền và những ngày mình giữ bắt con trai thì mình phải làm như vậy. Now you may have seen some monks sitting on large luxurious thrones. Các bạn có thể thấy một số nhà sư thì họ ngồi trên ghế, những cái ghế rất là cao, rất là cầu kỳ sang trọng. And it is good for you to know that the Buddha permitted using luxurious furniture if they are used for teaching Dhamma. Và để cho các bạn biết thì Đức Phật cho phép các nhà sư ngồi trên ghế cao và sang trọng trong trường hợp là người đó đang dạy pháp, để dạy pháp. So if you teach Dhamma, you can use any luxurious furniture, but apart from that, during meditation retreat and during Uposatha days, refrain from all luxurious furniture. Nên là nếu mà các bạn đang dạy pháp thì các bạn có thể ngồi trên ghế cao rộng, sang trọng. Còn ngoài ra thì trong khóa thiền và trong những ngày mà mình giữ bắt quan trai thì mình không có nằm và ngồi những cái ghế và giường cao và sang trọng. So you can repeat after me. Bạn có thể lặp lại. Ujja, Ujja, Sayana, Sayana, Maha, Maha, Sayana, Sayana, Veramani, Veramani, Sikkhapadam, Sikkhapadam, Samadhiyami. Samadhiyami. So now I will encourage you to follow these 8 precepts and through refugees to protect them very well and to keep yourself mindful and strive hard mindfully. Và câu cuối cùng tiếng Pali thì sư đọc sẽ là Ngài khuyến khích và cổ vũ chúng ta giữ tam quy và giữ 8 giới một cách cẩn thận, một cách nghiêm túc
và cũng giữ chánh niệm một cách nghiêm túc. And then you can reply Bhante, yes sir. Và mình cũng sẽ trả lời ngắn gọn là Amabante là vâng thưa ngài. Te saranena saddheng abthanga samanna gatang uposatasilang dhammang sadhukang surakhitang gatva apamadena sampadetha. Amabante. Sa. Mong cho các bạn sớm chứng ngộ Niết Bàn. So now, when you have taken the 3 refugees and 8 precepts, you can start meditation. Bây giờ sau khi mình đã thọ tam quy và xin 8 giới xong thì mình có thể bắt đầu thiền chung với nhau. But before you start meditation, I will explain to you how to sit. Nhưng mà trước khi mình bắt đầu thì tôi sẽ chỉ cho các bạn cách để ngồi. Chin. Here's one. I think we can borrow it. Chin, there are 2 and then here's one more. What are you doing? Yeah, but I said it. So he knows. Now we have 4 and we have 5. He was searching for chair. Good. Yes, I will because we are already sitting on it. Hồi nãy con có hỏi thiền sư là có cần cái đệm vuông không thì thiền sư nói là không cần. Nhưng mà sau đó thì thiền sư cần là vì mọi người đang ngồi trên đệm vuông, thành ra là thiền sư tức là không phải cao hơn nhưng phải ít nhất là phải tôn trọng, tức là thiền sư ngồi ghế gối vuông thì mình cũng ngồi gối vuông. So when the Buddha instructed monks how to meditate, he also mentioned how to sit. Khi mà Đức Phật chỉ cho các tỳ kheo ngồi thiền như thế nào thì ngồi thiền thì ngài cũng chỉ luôn cái dáng ngồi thiền với các sư. The Buddha specifically spoke about cross-legged posture. Và Đức Phật nói về cái dáng ngồi bắt chéo chân. There are many kinds of cross-legged postures. Có rất là nhiều dáng ngồi bắt chéo chân. But we know from scriptures that here cross-legged posture means lotus posture. Nhưng mà theo như trong kinh điển thì mỗi khi mình nhắc đến ngồi chéo chân tức là ngồi kiết già. How do we know that? Làm sao mà mình biết được điều đó? There was a gentleman who was so much pampered. He lived in so much comfort that even hair grew on his feet. Tức là bởi vì có một chuyện về một người mà sống một cách vương giả đến mức, tức là sướng đến mức mà ngay kể cả gan bàn chân cũng mọc lông được luôn. When the king heard of that, he wanted to see that gentleman. Khi mà đức vua biết được điều đó thì ngài mới muốn đến gặp người đàn ông này. His name was Sarana. Tên của người đàn ông là Sona Kodivisa. And now
the parents admonished their child, Sona. So his parent, the man's parent, thì bố mẹ của người đàn ông này rất là cưng con của mình. When you come to the king, do not stretch your legs against the king. That would be disrespectful. Sit in a cross-legged posture so that he can see your souls. You know what soul? Soul is this part of the body. He should not stretch his legs against the king. He should sit cross-legged so the king can see the souls. Dạ thì bố mẹ mới tạo cái người này là khi mà ngồi trước vua thì đừng có ngồi duỗi chân ra, tức là đừng có ngồi duỗi chân ra mà hướng chân về phía vua, mà hãy ngồi xếp chéo để mà vua có thể thấy được lòng bàn chân của con trai. So there is only one way how you can sit cross-legged and have your souls visible. Chỉ có một cách ngồi mà bắt được chéo chân và lộ cái lòng bàn chân lên thôi. And that is the full lotus posture. Và đó là dáng ngồi kiết già. So in the full lotus posture, it is possible to see your souls, not in the ordinary cross-legged posture. Khi mà mình You can't see. tức là trong cái thế ngồi kiết già thì mình có thể thấy rõ được cái lòng bàn chân, nó không như các thế ngồi bắt chéo chân khác. I never say can't. I always use can't. So if you're not sure, it's always can't. So that's the posture recommended by the Buddha himself. Và đó cũng là thế ngồi được chính Đức Phật khuyến khích. And the Buddha himself used a cushion. Và Đức Phật cũng khi mà ngồi như vậy thì Đức Phật có một cái phần đệm ở bên dưới mông. But not a cushion like the one you have here. Nhưng mà đệm của Đức Phật thì nó không có giống như gối tròn mình đang có ở đây. The Buddha and the monks would first collect grass in the forest and then sit on it. Đức Phật và các sư thì lúc đó đi gom cỏ trong rừng và sẽ lấy cái đó làm đệm là ngồi lên. It would not be very appropriate if you brought grass here. Nhưng mà bây giờ ở trong thiền đường này mà để mình mang cỏ vào thì nó không có được đúng cho lắm, được tiện cho lắm. So it's better if you use the cushions. Nên là mình mới có những cái tấm đệm tròn để ngồi. So you can take a cushion and sit on it with cross-legged posture with full lotus. Nên là mình có thể dùng các tấm đệm tròn này và ngồi trên đó với cái dáng ngồi kiết già. And if full lotus is too difficult for you, you can try half lotus. Nếu mà ngồi kiết già mà nó khó cho bạn quá thì bạn có thể ngồi bán già. In half lotus, you keep one foot of one leg on the opposite leg's thigh, and the other leg, the other foot is under the knee of the first leg. Trong dáng ngồi kiết già thì mình sẽ đặt bàn chân lên đùi của cái chân đối diện và cái chân còn lại thì để dưới cái chân đầu tiên. Then there is the so-called fake lotus posture. That's how I call it. Và còn một cái thế nữa là thế giả kiết già, đó là cách gọi của sư thôi. And that is when you do not put the feet on the thighs close to your abdomen. You put them between the thighs and calves. Đó là khi mà mình không có đặt cái bàn chân lên đùi của cái chân kia, và là mình để cái bàn chân nó nằm giữa bắp chân và cẳng chân. Some people find that posture comfortable. Đối với một số người thì cái thế này nó dễ chịu. Then another posture is keeping only one leg. That would be the fake half lotus posture. Keeping only one leg between the thigh and the calf, and the other foot is under the first leg. Và cũng như vậy thì mình cũng có thể giả bán già, và mình để một chân nằm giữa cẳng chân và bắp chân của chân còn lại, và cái chân thứ hai thì để dưới cái chân đầu tiên. I have yet to mention that
picture of what is that machine? Is there any machine? Do you see any machine next to the picture on the right side? Machine. It is not effective at all. Quả. Yeah, and when you keep the eyes open, viewing, then it will be even less effective. Now it's not effective at all. And when you keep your windows open, it's not effective at all. So we are all swimming. What is it? Fan. I didn't hear from you that you said it's fan. Yes. So it must be okay. So next posture which you can do if none of these is comfortable for you is the so-called Burmese posture. Nếu mà tất cả các thế ngồi vừa rồi không mà bạn không cảm thấy thoải mái thì bạn có thể ngồi thế của người Miến Điện. And in Burmese posture you keep one foot in front of the other foot. Ngồi Miến Điện là kiểu một chân phía trước, một chân sau. You can also keep a cushion under your palm. Với thế ngồi này thì mình vẫn có thể để một cái gối ở dưới mông. So in Myanmar, many people sit in this posture. Miến Điện thì rất là nhiều người họ ngồi cái thế này. So for some people, none of those postures is comfortable. Nhưng mà đối với mà vẫn có những người cảm thấy là tất cả những cái thế mà rồi đều không có thấy thoải mái. So in that case, you can try the Japanese posture, Saiza. Nếu như vậy thì mình sẽ đổi thử qua thế này một của người Nhật. For Saiza, you will need a cushion on. Trong cái ngồi của Nhật thì mình cần phải có cái đệm ở dưới này. You keep both of your legs on the sides of the cushion. Là hai chân thì mình song song với lại đùi. But it's better if you can use more cushions. Ở cái thế này thì mình ngồi nhiều gối một chút, tức là ngồi cao hơn thì sẽ dễ hơn. And many yogis actually find this posture very comfortable and easy. Rất là nhiều hành giả thấy tức là hợp với cái thế ngồi này, cảm thấy ngồi như này nó dễ, thoải mái. I recommend this posture to you very much. Và sư cũng khuyến khích các bạn nên ngồi theo kiểu này. Okay. So this is the Saiza posture. Đây là thế ngồi Saiza. Okay. So now we have another issue for postures. Sometimes when you sit even in a very comfortable posture, it will happen that you will have pain in your legs. Đôi khi là kể cả khi mình đã chọn cái ngồi rất là thoải mái rồi, mình vẫn cảm thấy chân bị đau.
So in that case, it's necessary to apply wisdom. Trong trường hợp đó thì mình cần phải sử dụng vận dụng trí tuệ. If you have pain, then that means that you have to change your meditation posture. Khi mà mình bị đau, tức là mình sẽ phải thay đổi cái thế ngồi của mình. That's because you need to keep yourself healthy and happy for meditation. Bởi vì mình cần phải giữ cho cơ thể được khỏe mạnh và được thoải mái, được hạnh phúc, được vui vẻ, được thoải mái trong suốt lúc hành thiền. It will not be easy for you to meditate if you are unhealthy and unhappy. Mình hành thiền mà nếu mình không khỏe và mình không thoải mái thì nó khó để hành thiền lắm. It is in fact even simpler. You will not meditate if you are unhealthy and unhappy. Hay nói một cách đúng hơn là nếu mà mình hành thiền mình không cảm thấy khỏe và không cảm thấy thoải mái an lạc thì tức là mình đang không có hành thiền. So if you intend to practice and really continue in your practice without unexpected end, then it's necessary that you keep yourself healthy and happy throughout the time. Nếu mà bạn thực hành và bạn muốn giữ cho cái sự thực hành của mình được liên tục, không có gián đoạn, không có bị kết thúc một cách bất ngờ, một cách không có lường trước được, thì bạn cần phải giữ cho bản thân mình được khỏe mạnh và được an lạc trong suốt cái quá trình mình hành thiền. So what does it mean, pain? Như vậy thì đau nghĩa là gì? Pain is a feeling. Pain is an apparent feeling which you do not appreciate. Đau là một cái cảm giác rất rõ ràng và mình không có trân trọng, mình không có thích cái đó. Some people think that pain is any feeling that you don't appreciate. Có một số người nghĩ rằng đau là bất kỳ những cảm giác nào mà mình không cảm thấy thích nó, không cảm thấy trân trọng nó. Not in meditation. Không chỉ trong lúc hành thiền. If you have a feeling that is not apparent and you don't appreciate it, that's not pain. Khi mà mình có một cảm giác mà mình Apparent. Nếu mà mình có một cảm giác mà cảm giác đấy nó không rõ ràng và nó Apparent means you cannot see it, you cannot like perceive it. Yeah. Which is not apparent and you don't appreciate it, then that's not pain. Đôi khi So if you have a feeling which is not apparent and you don't appreciate it, then that's not pain. Khi mà mình có những cái cảm giác mà nó không rõ ràng và mình không có thích nó thì nó không phải là đau. That's called numbness. Nó là tê. And if you have numbness, you do not change your meditation posture. Khi mà mình bị tê thì mình không có thay đổi tư thế. Because numbness is not pain, you change your posture only in pain. Bởi vì tê thì không phải là đau mà mình chỉ đổi chân khi mà mình bị đau thôi. So when you meditate and you realize that you do not feel your legs, you continue sitting in the same posture without changing. Nên là khi mình ngồi thiền mà mình bị mất cái cảm giác ở chân thì mình không có đổi thế mà mình vẫn tiếp tục ngồi cái thế đó và ngồi thiền tiếp tục. Numbness will not cause any disease, if any difficulty, any harm, because if you deal with it in the correct way. Tê thì nó sẽ không có gây cản trở, không có gây trở ngại cũng như không có gây hại cho mình nếu mà mình đối diện với nó một cách đúng đắn. So suppose you sit, you have numbness, and then you end your meditation practice, you end your sitting. Ví dụ như khi mình ngồi thiền mình bị tê thì đến lúc mà mình xả thiền xong. And in that case, you will stay 1 or 2 minutes without trying any more meditation posture. Khi mà mình ngồi thiền bị tê thì mình cứ ngồi cho đến lúc mình xả thiền và sau đó mình sẽ tỏ 1 đến 2 phút không có cố gắng để ngồi trong cái thế ngồi thiền nữa.
you allow your feelings to come back to normal. Khi đó thì mình cứ thả lỏng để cho cái cảm giác của chân nó trở lại về như cũ. There is a long nerve which goes through your spine. You know what spine? Yes. Which goes from your spine all the way to your toes. Có một cái dây thần kinh dài kéo dài hết phần cột sống rồi kéo dài xuống đến tận ngón chân. And when you sit in meditation posture, most probably that nerve will be pressed between the vertebra of the spine. Khi mà mình ngồi thiền lâu thì có thể là cái dây thần kinh đó nó sẽ bị chèn, nó sẽ bị ép. And that's why you lose the feeling. Và vì thế mà mình cảm thấy bị mất cảm giác. When you change your posture after the time for sitting, the nerve will not be pressed anymore, so you will regain feeling. Khi mà mình thay đổi, lúc mà mình xả thiền và mình thay đổi cái dáng ngồi á, thì cái dây thần kinh đó nó không bị chèn nữa, nên ra cảm giác của mình sẽ từ từ nó trở về như cũ. So now so when you have pain, you will have to change your posture. Nên là khi mà bạn bị đau thì bạn bắt buộc phải thay đổi tư thế. When pain appears during your meditation practice, give it 1 or 2 minutes and see if it disappears or not. Khi mà ngồi thiền mà bạn cảm thấy đau thì bạn hãy dành ra 1 đến 2 phút để xem là cái cơn đau đó nó có biến mất hay không. This way you find out whether that pain is truly physical pain or whether it's made by your mind. Bằng cách này thì mình sẽ biết được rằng đây là thật sự là cơn đau của thân hay là chỉ do là tâm nó tự tạo ra thôi. Most probably it's made by your mind anyway, but 2 to 3 minutes is quite a good time to test it. Có thể là các cơn đau là do tâm nó tạo ra, nên là cái việc mà nên là mình cứ giữ 2 đến 3 phút để mình xem nó thật sự là cái gì. So then you have to change. If it doesn't disappear, if it doesn't decrease, then you need to change your meditation posture. Nên là sau 2 đến 3 phút đó mà mình thấy cái cơn đau nó không giảm đi hay là nó không biến mất thì mình đổi tư thế. So suppose you're meditating in the half lotus posture in the way I do. Bây giờ ví dụ như là mình cứ giả sử như là các bạn sẽ ngồi thấy kiết già, vì như là sư hay ngồi bán già, bởi vì như là sư hay ngồi bán già. And then pain arises and it doesn't disappear even after 2-3 minutes. Và cơn đau xuất hiện và sau 2 đến 3 phút nó vẫn không biến mất. So in that case, you change your posture into so-called secondary posture. Và khi đó thì mình sẽ chuyển sang một cái thế ngồi thiền gọi là thế ngồi phụ. In my case, when I would change the posture, I would keep the leg right next to me. Trong trường hợp của sư thì mỗi lần sư đau thì sư đổi có thế phụ thì sư sẽ bỏ một chân ra để song song với lại gót chân. You keep it like that only as long as it's needed for the pain to disappear. Và mình chỉ ngồi trong cái thế phụ đó đủ thời gian để cơn đau nó biến mất thôi. As soon as the pain disappears and you're really sure that it totally, completely, entirely, thoroughly disappeared, then you can go back to your primary posture. Khi mà mình đã chắc chắn 100% cái cơn đau đó nó biến một cách hoàn toàn, một cách không để lại một tí dấu vết gì ấy, thì mình mới quay trở lại thế ngồi chính.
always keep only one way for sitting in primary posture and only one way for relieving secondary posture. Và xin nhớ là các bạn hãy chọn một thế ngồi thiền chính và một thế ngồi thiền phụ mà thôi. You can change your posture at the time of other session of sitting, but during each sitting, keep only one primary and one secondary posture. Các bạn có thể đổi qua các thế khác qua một thời thiền sau, nhưng mà trong một thời thiền thì mình chỉ chọn một thế chính và một thế phụ. Là nếu mà mình muốn đổi thế chính đổi thế phụ thì phải đợi qua cái thời sau. You can change from primary to secondary and from secondary to primary as many times as you like. Các bạn có thể đổi từ thế chính qua thế phụ và thế phụ qua thế chính bao nhiêu lần cũng được. But you always keep your secondary posture only for the relieving time, so only for 1-2 minutes, and then as soon as possible you go back to the primary posture. Nhưng mà mình cũng chỉ ở trong cái thế ngồi phụ vừa đủ thời gian để cho cái cơn đau nó biến mất một cách hoàn toàn thôi. Và ngay sau khi nó biến mất thì mình quay trở lại với thế ngồi chính. It's very easy for you to misunderstand this. Be careful. Các bạn tức là sẽ rất là dễ để các bạn hiểu nhầm cái này nên là hãy cẩn thận. You keep very short time in the secondary posture, very short time, let's say 1 minute or maximum 2 minutes, and then you go back to the primary posture. Tức là mình sẽ ngồi trong cái thế ngồi phụ ngắn nhất có thể. Thường nó sẽ rất là nhanh, khoảng 1 phút, hoặc nhiều khi 2 phút là nhiều nhất. Và sau đó mình quay lại trở về cái thế chính. Never stay in the secondary posture more than 2 or 3 minutes. Đừng có ngồi, tức là đừng ngồi ở thế phụ nhiều hơn 2 hoặc 3 phút. Yeah, I also need to show how to sit on chair. Và sư sẽ chỉ lại một cách ngồi trên ghế. It is very good for you to sit on chair if nothing works for you. Nếu mà ngồi trên mặt đất và không có cái thế nào mà mình cảm thấy thoải mái thì bạn có thể ngồi trên ghế. Do not ever underestimate sit meditating on chair. Các bạn đừng coi thường cái việc ngồi thiền trên ghế. It is possible for you to become fully enlightened if you sit on a chair. Tức là kể cả khi ngồi trên ghế thì các bạn hoàn toàn có thể giác ngộ một cách gọi là bậc cao nhất của giác ngộ. You get progress in meditation not according to your meditation posture, but according to the way how you observe and understand your body and mind. Bởi vì các bạn giác ngộ, bởi vì việc giác ngộ của các bạn không có phụ thuộc vào việc các bạn ngồi như thế nào, ngồi cái dáng nào, mà phụ thuộc vào việc các bạn hiểu thực tại của thân và tâm mình đến đâu. So if you sit on a chair, there are 3 things to remember. Khi mà ngồi trên ghế thì có 3 điều các bạn cần lưu ý. Yesterday I said 2, but some people could misunderstand, so I decided to say it as 3. Hôm qua thì sư nói là 2, nhưng mà mọi người có thể sẽ hiểu nhầm, hiểu thiếu, nên là sư chuyển thành 3 rõ ràng. So first, your soles of your feet contact the ground entirely. Đầu tiên là cái gan bàn chân, cái lòng bàn chân phải tiếp xúc với mặt đất một cách tức là hết cái lòng bàn chân luôn. So sitting like this or sitting like that is not good. Tức là những cái dáng mà sư vừa thử là không có được. So you keep your soles entirely contacting completely contacting the ground. Tức là đầu tiên là gan bàn chân tiếp xúc với mặt đất một cách 100%, một cách hoàn toàn. And your calves and thighs are in 90 degrees. Bắp chân và cẳng chân tại một góc 90 độ. That was the second point. Đó là điều lưu ý thứ hai. Some people, when they sit in this, their legs go out or in. Với một số người khi họ ngồi trên ghế thì cái đầu gối của họ sẽ bị banh ra hoặc là bị trụm vào. You keep your legs a little bit open so that they don't fall in, or a little bit closer so that they don't fall out. You need to find the perfect proportion yourself.
bản thân mình phải xem là cái tỷ lệ, tức là tỷ lệ mở chân như thế nào là vững vàng nhất với cơ thể. Nếu mình mở chân quá to thì chân mình, đầu gối mình nó sẽ dễ bị nghiêng trụng vào. Còn nếu mà mình để mở chân quá nhỏ thì cái đầu gối của mình dễ bị nghiêng và mở ra. Nên là mình là người chọn cái tỷ lệ mở của chân. If you find it difficult, find me, I'll instruct you. Nếu mà bạn cảm thấy khó quá, không có tìm được cái tỷ lệ đúng cho mình thì đến gặp thiền sư thì tôi sẽ chỉ cho. Also, the third point is that you do not lean over the back of the chair if the chair has it. Và điều thứ ba là trong trường hợp ghế mà có dựa thì mình không được nghiêng dựa vào ghế, dựa vào thành ghế. You never lean over the back of the chair. Không bao giờ dựa lưng vào thành ghế. If you do that, it's not meditation time. Nếu mà các bạn dựa lưng vào thành ghế thì cái lúc đó các bạn đang không có hành thiền. Your meditation time counts only when you have your back straight and you do not lean, you do not touch the back of the chair. Thời gian hành thiền chỉ tính khi mà các bạn giữ cho lưng thẳng và không có đụng vào lưng ghế. So the 3 points again: the soles contact the ground completely. There is 90 degrees between the thighs and the calves, and the back is straight. Và như vậy thì 3 điểm cần lưu ý lại một lần nữa là gan bàn chân thì tiếp xúc với mặt đất, cẳng chân và bắp chân tạo thành một góc 90 độ và không có dựa lưng vào thành ghế. Okay, so now I have explained, I think, everything regarding the meditation posture. Vì sư nghĩ là vừa rồi là sư đã giải thích tất cả những gì mà sư có thể chỉ cho mọi người về cái dáng ngồi thiền rồi. Usually we always start in the morning with loving kindness practice, but because we have one day less for this retreat, and because you will have lunch soon, I will instruct you how to meditate today without the loving kindness practice. Bình thường thì mình sẽ ngồi thiền chung với nhau lần đầu tiên trong ngày là rải tâm từ, nhưng vì cái khóa thiền của mình rút lại một ngày và cũng sắp tới giờ cơm trưa, nên là bây giờ thiền sư sẽ hướng dẫn cho mọi người ngồi thiền mà không có cái phần rải tâm từ. First, I explain to you the way of relaxation, where you gain peace and satisfaction, and that you will then use as the basis for loving kindness tomorrow. Đầu tiên là sư sẽ chỉ cho mọi người cách thư giãn toàn thân. Từ đó thì mình sẽ có cái sự yên, cái sự an lạc ở trong sự an lạc. Thì mình sẽ dùng sự an lạc đó như cái nền để cho thiền tâm được. You will train in loving kindness as much as you can, striving hard as much as you can, putting all out effort to that for 2 days. And then the 4th day I will explain to you how to observe the body, and the 5th day I will explain how to observe the mind. Và trong vòng 2 ngày mình sẽ thực tập một cách quyết liệt, tức là chỉ có rải tâm từ thôi, tức là hành thiền tâm từ, và các bạn sẽ thực tập với tất cả những gì các bạn có. Từ đến ngày thứ 4 thì sư sẽ chỉ cho mọi người cách quan sát thân, và đến ngày thứ 5 là ngày cuối cùng thì sư sẽ chỉ cho mọi người cách quan sát tâm. Today you will learn how to relax. Còn hôm nay thì mọi người sẽ học cách thư giãn. And relaxation is in the scriptures mentioned as observing the reality of muscles.
Ở trong kinh điển thì thư giãn được nhắc đến như là cách quan sát cái thực tại của các cơ. In that practice, you understand that your muscles are impermanent and satisfactory, not self. Và với cái thực tập đó thì mình sẽ hiểu ra được rằng các quả cờ trong cơ thể mình là vô thường, vô ngã và bất tận nguyện. You didn't design how they should look like before you were born. Mình không có quyết định và mình không có mong muốn được cái quả cờ của mình cho nó sẽ ra sao trước khi mình được sinh ra. You did not decide how well they grow, and you have no control over their old age and function until you pass away. Mình cũng không quyết định cái việc là cái quả cờ của mình nó sẽ phát triển ra sao, và mình cũng không có một cái kiểm soát nào với cái việc là nó sẽ già đi, sẽ mạnh mẽ đau đớn và sẽ ngừng hoạt động. So we will sit in a comfortable meditation posture. Nên là mình sẽ ngồi với một dáng ngồi thoải mái, thư giãn. We will do only 15 minutes meditation. Mình sẽ ngồi thiền 15 phút. So you sit in a comfortable posture, whatever is the way you like to keep your legs. You keep your posture healthy by keeping the back erect and leaning your, bending, lowering your head down so that you see the floor right in front of you. Mình ngồi trong một cái dáng ngồi thoải mái và khỏe khoắn, tức là giữ cho lưng thẳng, cằm thì nó hơi hướng về phía cổ để mà mình có thể nhìn thấy sàn nhà trước mặt. Now, during meditation, you keep your eyes open. Trong lúc ngồi thiền thì mình giữ cho mắt mở. You close your eyes when you want to sleep. Mình nhắm mắt lại khi mình muốn ngủ. Keep your eyes open if you want to meditate. Và khi muốn thiền tập thì mở mắt ra. If you close your eyes, you may see some strange things created by your mind, and those may delude your mind, and you may fall away from your meditation practice. Khi mà mình nhắm mắt thì mình có thể bị thấy những cái hình ảnh mà tạo ra bởi tâm, những cái hình ảnh tưởng tượng, và nó sẽ làm cho tâm trí mình bị mờ mịt và mình sẽ rớt ra khỏi cái đề mục hành thiền của mình. You may get mad and finish in a mental hospital. Đôi khi là mình sẽ trở nên bị tẩu hỏa nhập ma và phải vào bệnh viện. Remember that when you meditate, when you follow my instruction, I am entirely responsible for all your mental health. Khi mà tôi hướng dẫn thiền cho các bạn, tức là tôi chịu hoàn toàn trách nhiệm về việc cái sức khỏe tinh thần của các bạn ra sao. Therefore, if I'm going to be responsible for all your mental health, you have to follow my instruction 100%. Và bởi vì tôi chịu trách nhiệm cho sức khỏe tinh thần của các bạn, nên là xin các bạn hãy nghe theo cái lời hướng dẫn của tôi 100%. If you find my instruction uncomfortable, please come and ask me. Nếu mà các bạn cảm thấy những cái lời, tức là sự hướng dẫn cái phương pháp này nó khó cho cái thực hiện cho các bạn, thì xin các bạn hãy bàn về cái việc đó với tôi. If you find my instruction comfortable, come and ask me and find my answer uncomfortable. Please do not follow. Please do not continue listening or attending my teaching. So now first step is that you follow my instruction. If you don't follow my instruction, you ask me a question. That's the second step. If you ask me a question and the answer is not satisfactory, you have to go. Tức là đầu tiên là các bạn hãy làm theo lời hướng dẫn của thiền sư. Nếu mà các bạn cảm thấy không có được, không có thoải mái thì các bạn nên bàn với, tức là nói lại với thiền sư hoặc là bàn với thiền sư. Và sau khi thiền sư đưa ra cái câu trả lời cuối cùng và các bạn vẫn thấy không được thỏa mãn thì các bạn có thể ngừng tham gia có thiền. Many meditators became crazy because they didn't follow the instruction of the teacher.
Bởi vì có rất là nhiều thiền sinh bị có vấn đề về tâm lý, có vấn đề về thần kinh khi mà họ không có nghe lời của thiền sư hướng dẫn. So far, I have no crazy student yet. Từ trước đến nay thì thiền sư chưa gặp, tức là học sinh của thiền sư thì chưa ai bị điên hết. So please help me keep that up. Nên là xin hãy giữ cái gọi là cái gì nhỉ? Cái truyền thống đấy cho sư. Follow my instruction to the word, and whenever you're not sure, please come and ask me. Hãy nghe theo từng cái lời mà sư nói. Còn nếu các bạn không có cái gì không có rõ ràng hoặc chưa có hiểu hoặc là thắc mắc thì xin cứ đến hỏi. So when you meditate, keep your eyes open and direct it to the floor right in front of you. Nên là khi các bạn ngồi thiền thì xin các bạn hãy mở mắt và nhìn xuống cái phần sàn nhà trước mặt. Remember to keep them open only just little bit, not wide open, just little bit, tiny little bit. Và khi các bạn mở thì các bạn hãy chỉ mở một chút thôi, đừng là chỉ mở một chút thôi. Do not move your head up, left, right, and so on. Keep your head motionless during meditation. Và không có di chuyển đầu lên xuống qua lại. Hãy giữ cho đầu được nguyên lúc mà ngồi thiền. Keep one hand on the other. Connect the thumbs. Keep that in the lap. Đặt hai lòng bàn tay lên nhau, chạm hai ngón tay cái và đặt hai bàn tay ở trên đùi. Some more to the eye, some more information for the eyes. You can blink as much as you want, and you can temporarily close them if there is pain, tears, or insects disturbing. Với mắt khi mà mình mở thì mình có thể chớp mắt bao nhiêu cũng được, và nếu mà trong trường hợp là có tức là mỏi mắt, khô mắt, đau mắt hoặc là có cái gì hoặc là có vật thể gì bay vào mắt thì mình có thể nhắm lại tạm thời. So we are now sitting in a comfortable posture, keeping our back erect, keeping the eyes open. We see the floor in front of us. We have one hand on the other, connected thumbs. Và bây giờ mình ngồi trong một thế ngồi thoải mái và khỏe khoắn, lưng thẳng, cằm hướng về cổ, giữ cho mắt mở nhìn xuống sàn nhà trước mặt, hai tay đan lại với nhau, hai ngón tay cái chạm vào nhau và đặt lên đùi. And we can make the first determination. Và chúng ta có thể nguyện câu đầu tiên. From now on, for 15 minutes, I will meditate, relaxing muscles without any movement. Kể từ giờ phút này, trong vòng 20 phút, trong vòng 15 phút, tôi sẽ thả lỏng toàn bộ cơ thể. From now on, for 15 minutes, I will meditate, relaxing muscles without any movement. Kể từ giờ phút này, trong vòng 15 phút, tôi sẽ thư giãn, thả lỏng toàn bộ cơ thể và không di chuyển. From now on, for 15 minutes, I will meditate, relaxing muscles without any movement. Kể từ giờ phút này, trong vòng 15 phút, tôi sẽ thư giãn, thả lỏng toàn bộ cơ thể và không di chuyển. You can make one deep breath in and out to as a mark that you are really going to fulfill that determination. Và bây giờ mình có thể hít một hơi thật sâu và thở ra như là một sự nhắc nhở cho chính mình rằng mình sẽ thực hiện cái công nguyện vừa rồi. And we can be aware of the top of the head. Và mình có thể hướng tâm cảm nhận đỉnh đầu. And notice any tension there. Và nhìn xem có bất kỳ sự căng cứng nào hay không. If there's any tension, you can let go of it, release it. Nếu mà có bất kỳ sự căng cứng nào, mình có thể nhả nó ra. You can also detach from the muscle, namely, or actually by understanding that it is impermanent, unsatisfactory, not self. Và chúng ta có thể thoát khỏi sự vướng mắc với các cơ của mình bằng cách hiểu ra rằng chúng thực ra là vô thường, vô ngã và bất tận nguyện. The muscle was not designed by you before you were born.
you didn't decide how will it grow, and if it gets old, brings pain, or stops functioning, you cannot prevent it. Mình không có thiết kế các bó cơ của mình trước khi mình được sinh ra, và mình cũng không có kiểm soát được việc nó lớn lên như thế nào, và kể cả khi nó mang lại đau đớn, nó già đi, nó bệnh và nó không có hoạt động nữa, thì mình cũng hoàn toàn không kiểm soát được việc đó. So detach from the muscle and enjoy the freedom from attachment. Như vậy mình hãy đặt xuống cái sự vướng mắc với cơ của mình và cảm nhận cái sự tự do khi mình không còn sự vướng mắc nữa. Enjoy the peace that you do not have to worry about that muscle. Hãy tận hưởng cái cảm giác an lạc khi mà mình không còn cần phải lo lắng cho các cơ của nó nữa. You can continue to the forehead. Rồi đến trán, Eyes, mắt, nose, mũi, lips, môi, chin, cằm, cheeks, má, ears, tai, back of the head, sau đầu, and you relax all the tension throughout the head. và mình thả lỏng toàn bộ sự căng cứng mà có ở trên đầu. Then neck, Rồi đến cổ, shoulders, vai, arms, cánh tay, elbows, khuỷu tay, forearms, cẳng tay, wrists, cổ tay, palms, lòng bàn tay, fingers, ngón tay, tips of fingers, đầu ngón tay, chest, ngực, abdomen, bụng, back, lưng, and relax all the tension throughout the upper part of the body. và mình thả lỏng toàn bộ những cái gì căng cứng ở phần trên của cơ thể. Then buttocks, Rồi đến mông, thighs, đùi, knees, đầu gối, toes, cẳng chân, ankles, cổ chân, heels, gót chân, toes, ngón chân, tips of toes, đầu ngón chân,
And you relax all the tension throughout the body. Và chúng ta thả lỏng toàn bộ sự căng cứng ở trong cơ thể. So now we can go back to the top of the head. Và bây giờ chúng ta lại hướng tâm về trên đỉnh đầu. And you relax all the tension at the top of the head. Và chúng ta thả lỏng toàn bộ sự căng cứng ở trên đỉnh đầu. And forehead. Rồi đến trán. Eyes. Mắt. Nose. Mũi. Lips. Môi. Chin. Cằm. Cheek. Má. Ears. Tai. Back of the head. Sau đầu. And you relax all the tension throughout the head. Và mình thả lỏng toàn bộ những sự căng cứng ở trên đầu. Then neck. Rồi đến cổ. Shoulders. Vai. Arms. Cánh tay. Elbows. Khuỷu tay. Forearms. Cẳng tay. Wrists. Cổ tay. Palms. Lòng bàn tay. Fingers. Ngón tay. Tips of fingers. Đầu ngón tay. Chest. Ngực. Abdomen. Bụng. Back. Lưng. And you relax all the tension throughout the upper part of the body. Và mình lại thả lỏng toàn bộ sự căng cứng ở phần trên của cơ thể. Then buttocks. Rồi đến mông. Thighs. Đùi. Knees. Đầu gối. Calves. Cẳng chân. Ears.
gót chân, ankles, cổ chân, toes, ngón chân, tips of toes, đầu ngón chân, and we relax all the tension throughout the body. và chúng ta thả lỏng toàn bộ sự căng cứng trên cơ thể. So we will relax like this from the top of the head to the tips of the toes. Và chúng ta cứ thư giãn như vậy từ đỉnh đầu cho đến ngón chân. Please do not do any other meditation practice apart from this relaxation practice. Và xin các bạn hãy đừng có làm theo một cái hướng dẫn hành thiền của pháp môn nào khác khi các bạn đang hành thiền theo cách hướng dẫn này. Do not mix it with observing breath. Do not mix it with observing feelings. Do not mix it with thinking about qualities of the Buddha or any other meditation practice. Xin hãy đừng trộn lẫn thư giãn với quan sát hơi thở, quan sát cảm thọ hay những hồng ân của Đức Phật hay bất kỳ một cách hành thiền nào khác. You are exclusively learning the nature of your flesh. Bây giờ các bạn đang quan sát cái thực tại của cơ và thịt của mình. You understand that your flesh in the body is all just flesh. Và mình hiểu ra rằng tất cả đống thịt ở trong cơ thể cũng chỉ là thịt mà thôi. It's impermanent, unsatisfactory, not self. Chúng cũng chỉ là vô thường, vô ngã và bất trọn nguyện mà thôi. And it comprises solidity, cohesion, temperature, and motion. Và chúng cũng chỉ là cứng, mềm, nặng, nhẹ, nhiệt độ và sự chuyển động. Do not, although you know the state of your muscles by feelings, you are detaching from the concept that this flesh is mine, this flesh is beautiful, this flesh is bringing me pleasure. Và mình bỏ xuống cái ý niệm rằng đây là cơ của tôi, đây là thịt của tôi, cơ của tôi sẽ mang lại cho tôi sự thoải mái, cơ của tôi sẽ mang lại cho tôi sự bình tĩnh. You understand that this flesh is not mine, this flesh has nothing attractive, and this flesh may bring you suffering anytime. Và mình hiểu rằng So you understand that this flesh is not mine. Và mình hiểu rằng cái cơ này nó không phải là của tôi, nó có thể nó không mang lại cho tôi sự hạnh phúc và rất có thể nó sẽ mang lại cho tôi sự đau khổ. And you understand that you use this flesh only to progress in generosity, ethics, and meditation. Và mình hiểu rằng mình chỉ sử dụng những cái thịt và những cái cơ này như là một công cụ để mình thực tập rộng lượng, thực tập giới đức và hành thiền. So you can briefly relax one more time from the top of the head to the tips of the toes yourself, and I will announce you the end of the sitting. Và các bạn có thể tự quét từ trên đỉnh đầu thả lỏng xuống hết đến ngón chân một lần nữa, và tôi sẽ thông báo cho các bạn khi mà thời gian đã hết. You can keep 2 to 5 seconds for each portion of muscles.
Các bạn có thể dừng lại 2 đến 5 giây khi mà đi qua mỗi bộ phận nào. If you don't know how the muscles exactly look like and what is exactly their character, it doesn't matter. You know what does it mean top of the head, you know what does it mean forehead, eyes and nose, that's what you need. Có thể là các bạn sẽ không biết rằng cái cơ của mình thật sự trông nó như thế nào và nó hoạt động như thế nào, nhưng mà điều đó không quan trọng. Các bạn biết rằng đỉnh đầu là ở đâu, trán là ở đâu, vậy là đủ rồi. Try to keep it systematic, if possible, exactly the way I have just instructed you. Nếu có thể, xin hãy cố gắng giữ cho nó đi theo một thứ tự, một cách hệ thống giống như là tôi vừa chỉ cho các bạn. Also, do not press, just enjoy the peace that you have with relaxing each muscle. Và cũng đừng có cố gắng hay là đừng có gồng, chỉ đơn giản là tận hưởng cái cảm giác thoải mái mỗi khi mà mình thư giãn và thả lỏng cái cơ nào đó. If you don't have peace, that means that you're attached to your expectation of peace. Let go, just enjoy the way things are. Khi mà các bạn không cảm thấy sự bình yên, tức là các bạn đang có cái sự mong cầu, các bạn đang dính mắc với cái sự mong cầu đối với bình yên. Hãy buông nó ra, thả để cho nó đi và đơn giản là tận hưởng thôi. So now, because the time for the sitting is finished, we will make the last determination. Và bây giờ, thời gian ngồi thiền đã hết, mình sẽ nguyện câu cuối cùng. From now on, I will be always mindful and shine with loving kindness. Kể từ giờ phút này, tôi xin nguyện luôn giữ chánh niệm và tỏa sáng với lòng từ bi. From now on, I will be always mindful and shine with loving kindness. Kể từ giờ phút này, tôi xin nguyện luôn giữ chánh niệm và tỏa sáng với lòng từ bi. From now on, I will be always mindful and shine with loving kindness. Kể từ giờ phút này, tôi xin nguyện luôn giữ chánh niệm và tỏa sáng với lòng từ bi. And with that determination, we can slowly and mindfully change the way of our sitting. Và với câu nguyện vừa rồi, chúng ta có thể thay đổi tư thế một cách từ từ và trong chánh niệm. When you have changed your way of sitting, keep 1 or 2 minutes to enjoy and observe, learn from the peace that you have received by meditation. Sau khi đã thay đổi tư thế, xin các bạn hãy giữ 1 đến 2 phút trong im lặng để quan sát, để học hỏi và để cảm nhận cái sự bình yên mà mình vừa có được. See if there are any thoughts coming in, seeing or hearing. Hãy thử xem là mình có cái vọng tưởng nào đi đến không? Mình có đang nghe cái gì không? Có đang nhìn thấy cái gì không?
So please raise your hand if you're here whole day until 7 o'clock tonight. Xin cho sư hỏi một câu là ai mà sẽ ở đây cho đến 7 giờ tối nay thì xin giơ tay lên ạ. Okay, so raise your hand if you cannot be here until 7 o'clock. Trong quá hồi đổi ngược lại, tức là ai sẽ không ở đây cho đến 7 giờ thì xin giơ tay lên ạ. Okay, great. So the plan is that we will, after lunch, we will meet at 1 o'clock. Here I will teach you walking practice, hopefully between 1 and 2. And then at 4 o'clock, we will start interviews. Yeah. Really? Okay, no problem. So we can meet at 1:50. Dạ, vậy thì mình sẽ gặp nhau ở đây vào lúc 1 giờ 15. And so 1:15 to 2, I expect to show you the walking practice and instruct you how to do walking. And then from 2 to 4, you will meditate yourself, sitting, walking. From 4, we will do interviews. Interviews may stretch all the way until 7, or they may be shorter according to the questions. Dạ thì chiều nay từ 1 giờ 15 đến 2 giờ thì sư sẽ hướng dẫn mình đi thiền hành. Từ 2 giờ đến 4 giờ thì mình sẽ tự thực hành là ngồi thiền và đi thiền hành. Và bắt đầu từ 2 giờ, bắt đầu từ 4 giờ trở đi là mình sẽ bắt đầu trình pháp. Thì thời gian trình pháp rất có thể sẽ kéo dài cho đến tận 7 giờ, hoặc là có thể ngắn hơn một chút tùy vào cái câu hỏi và cách hỏi. Nhưng mà sư nghĩ là có thể nó sẽ từ 4 giờ đến 7 giờ là trình pháp. I will separate you in groups myself at 4 o'clock. Và vào 4 giờ thì sư sẽ chia mình thành từng nhóm để trình pháp. Thì dạ, sau đó Yes, that's it. thì vì là mình chia nhóm trình pháp, thành ra là nhóm nào trình pháp thì trình, còn nhóm nào không trình, tức là trong từ 4 giờ đến 7 giờ đó, thì nhóm nào không trình pháp thì mình vẫn tiếp tục thực hành. Bây giờ là cứ đi thiền hành và ngồi thiền. May you be happy and may you soon attain the eternal bliss of Nibbana.